Khi mua máy hàn mic KR2500 của nhà Gale Home, các anh sẽ nhận được một đầu cấp rời 10m, mỏ hàn 5m, dây kẹp mát và đồng hồ khí CO2. Còn về dòng hàn thì mời các anh trải nghiệm một đường hàn thực tế của máy. Máy hoạt động tốt ở nhiều loại vật liệu, dòng hàn giữ tốt, ít tụt khi hàn vật liệu dày. Mối hàn có độ ngấu sâu, dày, đẹp, bề mặt mịn hơn máy công suất thấp. Các anh nào đang hàn kết cấu đồ dày, hàn thùng bệ ô tô mà quan tâm đến chiếc máy hàn chất lượng như này thì hãy để lại thông tin phía dưới. Em sẽ liên hệ và tư vấn máy cho anh. Xin chào tất cả các anh ạ.